Vào LinkedIn thấy post của một bạn founder nữ mình từng mời nói chuyện trong một talk show, kể về nỗi cô đơn khi vị mentor mà cô ấy ngưỡng mộ lâu năm và bạn bè từng coi là thân thiết quay lưng lại với cô ấy hoặc là không còn như xưa nữa. Còn những người ngày xưa không thân thì lại đưa tay ra cho cô ấy lúc cô ấy cần giúp đỡ, khiến cho cô ấy vỡ ra nhiều điều về tình bạn và việc ai mới là người thật sự tốt với mình. Đại loại là như thế. Trời ơi, mình thấy giống quá. Cái cảm xúc mà hầu như ai đã từng là founder chắc cũng đã trải qua ít nhất một lần. Mình từng nói chuyện và phỏng vấn nhiều founder cũng y chang. Cái cảm giác vừa cô đơn, tủi thân, thậm chí có lúc cảm thấy mình như bị phản bội. Mình cũng từng như thế. Bây giờ nghĩ lại thì thấy buồn cười, chứ lúc đó tâm trạng thất vọng khủng khiếp lắm. Tuy nhiên sau khi trầy ra chóc vẩy, vật lộn với đủ thử thách thì mình mới rút ra được nhiều bài học bổ ích, và thiết thực nhất là chừng nào bạn còn chưa học được cách vượt qua nỗi cô đơn, hay sợ bị từ chối và lệ thuộc cảm xúc vào người khác hay ngoại cảnh, bạn sẽ còn đau khổ. Học được cách hạnh phúc tự thân có lẽ là đỉnh cao của sự bình yên, khiến bạn có thể vượt qua gần như mọi nỗi thất vọng trên cuộc đời này. Mình từng xem video một founder nữ đã thẳng thắn nói rằng cô ấy không muốn ở bên những broken people, có nghĩa là những người đang gặp vấn đề về tâm lý, cảm xúc, hoặc là đang trong giai đoạn suy sụp về vấn đề gì đó trong cuộc sống. Vì cô ấy có quá nhiều trách nhiệm trên vai, với công ty, với hàng nghìn con người, với các nhà đầu tư và cả gia đình phải chăm lo. Cô ấy không thể để mình bị ảnh hưởng, vì nó sẽ khiến hàng nghìn con người phụ thuộc vào cô ấy bị sụp đổ theo. Nghe thì có vẻ tàn nhẫn đấy, nhưng nó cho chúng ta thấy rõ một điều rằng cuộc sống của mỗi người đều có những vấn đề riêng phải giải quyết. Có thể bạn coi vấn đề của mình quan trọng, cấp thiết, nhưng với người khác, vấn đề của họ mới quan trọng và cần được ưu tiên quan tâm hơn. Đó là còn chưa kể cuộc sống luôn vận động, thay đổi, định hướng mỗi người thay đổi. Thứ tự ưu tiên và mối quan tâm cũng sẽ rẽ hướng khác nhau. Khi không còn điểm chung thì sẽ khó có thể đồng cảm, thấu hiểu hay cảm thông, nên tình cảm, mối quan hệ lỏng lẻo đi, phai nhạt dần cũng là dễ hiểu. Bạn bè, người thân nếu chia tay ra hỗ trợ bạn thì quá tốt rồi, bạn phải trân trọng và ghi nhớ để đền đáp họ. Nhưng nếu không thì cũng không nên trách họ, mà nên nhẹ nhàng hiểu là chúng ta không còn thuộc về nhau nữa. Khi đã trưởng thành, không ai có nghĩa vụ phải thấu hiểu hay đáp ứng kỳ vọng của bạn cả. Ai cũng có vấn đề cần giải quyết, nên đôi khi họ không có đủ thời gian, tâm sức để theo dõi và thấu hiểu những vấn đề của bạn ở mức độ mà bạn mong muốn. Chỉ khi bình thường hóa được điều đó thì bạn mới thấy bớt thất vọng, đau khổ và bình thản trước mọi khó khăn, thất bại mà mình phải đối mặt, cũng như học được cách hạnh phúc tự thân và tìm thấy bình yên trong mọi hoàn cảnh. Rốt cuộc thì chỉ có bản thân chúng ta mới phải chịu trách nhiệm cho cuộc sống của chính mình. Mình nhớ có lần nghe ở đâu đó một bạn trẻ tự sự về tình yêu rằng không phải là em không thể sống thiếu anh, nhưng em thích có anh trong cuộc sống của mình vì nó khiến cuộc sống của em màu sắc, thú vị hơn. Đó đúng là một góc nhìn lành mạnh về một mối quan hệ, không cứ là tình yêu. Khi chúng ta muốn liên quan đến nhau để cuộc sống của mình được cộng thêm điểm, chứ không phải để ràng buộc nhau vào bất cứ một gông cùm nào, bao gồm cả gông cùm cảm xúc. Trở thành nô lệ cảm xúc của bất cứ mối quan hệ nào cũng là một cách nhanh nhất để khiến bạn mất đi bản thân và sự bình yên. Hãy cứ sống hết mình cho đi khi có thể, rồi sẽ có những người cùng tư duy, năng lượng, tần số đón nhận bạn. Nếu không được đền đáp bởi ai đó mình kỳ vọng, thì cũng đừng lấy đó làm oán hận hay buồn khổ. Hãy buông bỏ và tập trung vào những người, những mối quan hệ phù hợp với mình. Vì chỉ có những mối quan hệ mang lại giá trị và năng lượng tích cực mới làm cuộc sống của bạn tốt đẹp hơn. Do đó, chỉ có chúng mới xứng đáng để bạn dành tình cảm, thời gian và tâm sức.